Này cháu gái, thế tự như là trời mưa, trời gió là việc của ông trời. Buôn bán là việc của chú cháu mình. Tao chú quay mặt nói chú quay mặt chú ấy. Chú cháu gái chú đẹp thì chú phải muốn quảng cáo cho mọi người. Mày mưa hôm mày mới có Chú mày. quay chú không bao giờ quay cái app nó đẹp đẹp mình. Mình là chú là muốn thực tế không? Chú quay thực tế chứ chú không quay áp yết gì hết. Cháu chú nó đẹp sẵn rồi thì nó có nào nó cũng đẹp, không? Còn cháu chú xấu gái thì áp nó cũng xấu, không? Mình tự hào là mình là gái lọ phạn mà đẹp gái nhất mà. Đúng không? Rồi. Con trai đây là con trai những người giới thiệu cho. Cháu là cần phải giới thiệu á. Cháu là ai mà phải giới thiệu? Đại gia. Hả? Chê luôn. Chê luôn à? Đấy, trời ơi, mưa to là chuẩn bị ngập rồi này các quý vị ơi. Mưa Sài Gòn đấy, trời ơi, nó to quá trời to luôn. Nhà nó cưới à? Ăn cưới làm gì à? Em cái ăn này. Chú mình quay lúc nào cũng thực tế, không có vào áp vào yết chỉnh sửa gì hết. Lúc nào cũng thực tế. Mày là cháu mày muốn chồng tao. Đó, Tao đứng đây mà tao để cho mày muốn chồng. Không. Vô gì? Mày đánh chó, mày nói chú nhà ai mày. Nào nó cũng là quý chú, mến chú. Mà suốt ngày nói chú, chửi chú. Xin lỗi đâu cô ơi. Ai đánh chó mày ngồi chú nhà. Câu gì thì tội mà đánh chú cho. Đây bắt làm cái này nữa. Cái này làm bây giờ. Đấy, trời mưa trời gió nha các quý vị ơi, thương gia đình nhà em, thương cháu em, thương mọi người ở đây thì các vị mua nhiều đấy thì mai chủ nhật ở nhà ngủ ăn uống, nó khỏe được rồi. Chứ đấy cái gì? Hả? Đấy, ế ẩm là khổ lắm nha các quý vị ơi. đó 35.000. 35. Rồi, hỏi cái điện thoại của tôi cho ông nội. Bây giờ cầm thử đi. Ăn thử là đó không? Đánh nhanh lên về nha mọi người ơi. Tiểu thương thành phố Hồ Chí Minh rất là nhộn nhịp. Người thì dọn dẹp, người thì vào măng ế ăn hả? Vào măng ế ăn hả? Ế thì chứ. Nhà ế có ăn đúng không? Mưa ế ẩm mới chết chứ, trêu dạo người ta mà.